Bây giờ mình đi máy bay là người nào cũng có thể bị nghi là quân khủng bố hết. Người nào cũng phải đi qua body scan hết. Sự sợ hãi nó tăng tới một cái mức rất là cao. Người hành khách nào đi máy bay cũng có thể là một người khủng bố, một terrorist. Người ta nghi hết tất cả mọi người. Và người nào cũng có thể là quân khủng bố. Đàn ông cũng vậy, đàn bà cũng vậy, mặc áo thầy tu cũng vậy. Người ta đều nghi mình là terrorist hết. Cái sợ hãi nó quá lớn. Mình đã làm ăn như thế nào mà tình trạng nó đã tới cái mức độ như vậy. Đó là tình trạng của một con cá mà không có nước chảy vào nữa. Cái nước còn lại thì càng ngày càng khô. Đó là tình trạng của mình. Cho nên kinh này á, tuy là nói ra cách đây 2.600 năm, nhưng mà kinh này rất là còn mới, relevant. Khi mà mình khổ trong lòng thì mình oán hận cái người kia, cái người đã làm cho mình khổ. Và mình muốn làm cái gì đó để trừng phạt người đó. Dục hại ý, hại tức là bạo động. Dục là muốn, nó có cái khuynh hướng muốn trừng phạt, muốn giết, muốn đánh, muốn làm cho bể, làm cho nát, làm cho tiêu đi. Gọi là dục hại ý, tức là cái ý muốn tàn hại. Cái ý muốn trừng phạt, ý muốn làm hại. Mà tại vì mình đã khổ mà mình không có biết cách để mà quản lý, để mà xử lý cái khổ của mình, cho nên tự nhiên là mình sinh ra cái tâm ý muốn trừng phạt. Cái ý muốn trừng phạt đó nó rất là lớn. Mình muốn trừng phạt người kia, dầu mình có chết đi nữa thì cũng cảm. Mình mang một cái bom, mình nhảy vào trong đám đông để cho chết hết cả cái xe bus hay là cả một cái quán cà phê. Mình đem chất nổ lên trên máy bay, làm nổ hết cả cái máy bay, mình cùng chết. Tại vì trong lòng mình nó có cái ý muốn trừng phạt. Mà cái ý muốn trừng phạt đó là do cái khổ của mình mà sinh ra. Mình có cái nỗi khổ niềm đau mà mình không có xử lý được. Và cái nỗi khổ niềm đau của mình nó làm cho mình phát sinh ra cái tâm thù hận, muốn trừng phạt. Mình có một tôn giáo để theo, mình có một đức tin để theo. Những người kia không chấp nhận cái niềm tin, cái tôn giáo của mình. Những người kia họ nói xấu vì giáo chủ của mình. Họ vẽ hình giáo chủ của mình để trêu chọc. Mình có một nếp sống, họ cho nếp sống của mình là không văn minh. Mình có một nền văn hóa của mình, họ cho nền văn hóa của mình là lạc hậu. Họ kỳ thị của mình, họ kỳ thị mình. Họ cho là chỉ họ mới có dân chủ, mới có văn minh, còn mình là lạc hậu. Và cái điều đó nó làm cho mình bị thương tổn rất là nhiều. Anh không chấp nhận tôi, anh có chấp nhận tôn giáo của tôi, anh không có chấp nhận cái cách sống của tôi, anh không có chấp nhận cái văn minh của tôi, thì tại sao tôi phải chấp nhận cái văn minh của anh? Tại sao tôi phải chấp nhận cái tôn giáo của anh? Tôi có cái sự tự hào của tôi, cái này là cống cao, pride. Và khi mà có cái sự tự hào đó, cái sự tự hào của mình nó bị xâm phạm,
thì mình có sự thù hằn. Và cái sự thù hằn đó nó cộng với là cái tham vọng của mình, hai cái trở thành một sức rất là mạnh, và mình tạo ra cái sự loạn lạc ở trong thân của mình và trong cái hoàn cảnh của mình. Mình cũng thấy được cái sự thật đó bất kiến, cho nên mình mới duy trì mãi cái tâm ý đen tối của mình. Si ý tức là tâm tối đen. Phải thấy được rằng mình khổ và người kia khổ với mình là tại vì hai cái. Một là cái đam mê của mình, cái tham lam của mình. Hai là cái tự hào của mình. Chứ cống cao này mà mình dịch là cho mình là hơn người thì cũng chưa đủ mạnh. Nhưng mà cống cao này tức là khi mà tự ái bị tổn thương. Mình nên dịch trở lại là khi mà cái tự ái của mình bị tổn thương và mình không có buông bỏ được cái đam mê của mình thì mới đủ mạnh. Vì không thấy được sự thật đó, cho nên con người cứ ấp ủ mãi cái tri giác sai lầm của mình, tự trói buộc mình bằng những tri giác sai lầm ấy, chỉ đem lại thêm cho chính mình nhiều tối tăm và thống khổ. Tôi đã nhìn sâu vào trong tâm ý của những người không có hạnh phúc, và tôi đã thấy một mũi dao nhọn được che giấu dưới những niềm thống khổ của họ. Và chính họ, vì họ không trông thấy mũi dao nhọn ấy trong tâm của họ, cho nên họ khó có khả năng chịu đựng được những niềm đau, nỗi khổ của họ. Những cái người mà mình cho là quân khủng bố, terrorist, họ có cái niềm đau, nỗi khổ của họ. Và cái niềm đau, nỗi khổ đó nó như là một mũi tên, một cái mũi dao nhọn ở trong tâm của họ. Họ khổ vì cái mũi tên nhọn đó, và họ sẽ làm cho cuộc đời khổ vì cái mũi dao nhọn đó. Và vì vậy cho nên phải làm thế nào để lấy cái lưỡi dao nhọn đó ra khỏi trái tim của mình. Đó là lời Đức Thế Tôn dặn. Ai là người có khả năng lấy được cái mũi dao nhọn đó ra khỏi trái tim của mình? Ai là người có thể giúp người kia lấy cái mũi dao nhọn ở trong trái tim của người đó? Người đó là ai? Khi mà người ta chê mình, khi mà người ta không chấp nhận mình, không chấp nhận cái tôn giáo của mình, không chấp nhận cái nền văn minh của mình, cái nếp sống của mình tự ái lắm. Nó không chấp nhận mình, tại sao mình phải chấp nhận nó? Và chúng ta, con người chúng ta rất là dại dột. Chúng ta hay nói, hay làm những cái điều mà có thể gây ra, đưa vào một con dao nhọn trong trái tim của người kia. Những lời mình nói, những việc mình làm đã tạo ra cái ngọn dao nhọn ở trong tâm người kia. Người kia khổ và người kia muốn trừng phạt mình để cho bớt khổ. Đó là vấn đề. Mà toàn là do tri giác sai lầm mà ra hết. Thành ra trong kinh này mình phải tìm cách học cho được làm sao để lấy cái mũi dao nhọn ra khỏi trái tim của mình. Mũi dao nhọn có đó và ngày đêm nó nhức nhối. Nó được ủ lên bởi nhiều lớp khổ đau. Mình tưởng nó không có đó, nhưng mà cái mũi dao nhọn nó có đó. Và chính mình không có thấy được cái mũi dao nhọn trong tâm mình, cho nên mình khổ. Và mình đang làm cho những người khác khổ. Và câu hỏi thiết thực là làm thế nào để nhận diện cái mũi dao nhọn đó ở trong tự thân, lấy ra khỏi để cho mình khỏe,
Rồi lúc đó mình mới có thể giúp được cái người kia cũng làm được như mình, lấy được cái mũi dao nhọn đó ra khỏi. Đó là nội dung của kinh này. Cái niềm đau gây ra do mũi dao nhọn ấy kéo dài, không thay đổi. Và vì cứ tiếp tục ôm lấy cái mũi dao nhọn ấy mà đi, cho nên họ làm cho niềm đau trong họ tràn ngập thế giới. Thế giới tràn ngập bạo động, đau thương. Là tại vì những người có cái lưỡi dao nhọn trong lòng họ đang đi khắp trên thế giới. Chỉ khi nào có cơ hội nhận diện được nó và lấy nó ra khỏi trái tim thì khổ đau mới không còn và mình mới có cơ hội dừng lại. Nó bạo động và sợ hãi, nó có một cái nguyên nhân rất là sâu xa. Đó là cái mũi tên, đó là cái mũi nhọn ở trong tâm mình. Mũi nhọn đó là mình bị thương, mình bị thương tích bởi những sự chê trách, đàn áp, khinh bỉ của người khác. Và khi mình nghĩ rằng những người kia họ muốn tiêu diệt mình, thì mình nói tại sao mình không có tiêu diệt họ trước để họ khỏi tiêu diệt mình. Bởi vậy cho nên mình đi vào con đường khủng bố và trừng phạt trước. Duy Lâu Lạc Vương á, tức là một ông vua hung bạo. Tên của ông ta là Virudaka. Có khi mình dịch là Tỳ Lưu Ly. Đó là con trai của vua Bá Tỳ Nặc, một người rất là thân thiết với Đức Thế Tôn. Và trong quá khứ đã có người vụng về. Vì vậy cho nên ông vua này đã mang một cái mũi tên độc ở trong trái tim. Và vì vậy cho nên khi lớn lên, ông đã tàn phá thế giới. Ông đã sát hại không biết bao nhiêu là người, trong đó có cái bộ tộc Thích Ca. Chúng ta biết Tịnh Phạn, vua Tịnh Phạn là thân phụ của Đức Thích Ca, Đức Bụt Thích Ca. Và sau khi vua Tịnh Phạn qua đời thì Mahanam lên ngôi vua. Siddhartha đi tu rồi thành không có người thay thế, không có thay thế, thành Mahanam lên thay thế làm vua. Và Mahanam có một cô nữ tỳ rất là xinh đẹp, nhưng mà không có thuộc dòng quyền quý. Vua Bá Tỳ Nặc tới thăm thì thấy cô nữ tỳ đó rất là xinh đẹp và muốn đưa về để làm hoàng hậu. Và nước Ca Tỳ La rất là nhỏ, trong khi đó nước Xá Vệ rất là lớn. Và khi mà vua Bá Tỳ Nặc rước cái người nữ tỳ xinh đẹp kia về thì là hoàng hậu Thắng Bang sợ hãi, nói rằng đây có thể là một cái điểm không lành cho đất nước Xá Vệ. Vua Bá Tỳ Nặc rất là yêu dấu cái người phụ nữ này. Đó chỉ là một người nữ tỳ thôi, nhưng mà nó rất là xinh đẹp. Không thuộc về dòng Bà La Môn, cũng không thuộc dòng Sắc Đế Lợi. Nhưng mà vua đã thích rồi thì làm sao mà ngăn được. Và khi mà sinh ra Virudaka, Jiloka, thì hoàng hậu đã nói rằng thằng nhỏ này có thể sau này nó sẽ làm cho đất nước này tan vỡ. Hồi 8 tuổi thì thái tử Duy Lâu Lạc được gửi về thành Ca Tỳ La Vệ để học bắn cung. Tại vì ở thành Ca Tỳ La Vệ người ta bắn cung rất là giỏi. Thì cái hồi đó gia đình họ Thích vừa mới xây dựng được một cái thiên đường rất là đẹp, đẹp hơn thiên đường ở trên sông Thượng nhiều, rất là sang, rất là đẹp.
Và họ đã quyết định với nhau rằng cái thiên đường này người thường không nên cho vô. Chỉ khi nào có Đức Thế Tôn tới mình mới mở cửa. Đức Thế Tôn đi vào trước, rồi các thầy, các sư cô đi vào sau. Lúc đó thì chúng ta mới đi theo sau. Cái giảng đường này là để tôn quý Đức Thế Tôn. Bởi vì vậy cho nên họ rất là cẩn thận. Nhưng mà cái ngày mà Thái tử Tỳ Lưu Ly tới học bắn cung thì anh ta tự động, anh ta đưa bạn bè vô trong đó chơi, giỡn, ngồi lên chỗ pháp tọa có bục. Thì sau khi mà đám thanh niên và dân chúng khám phá ra điều đó thì họ rất là giận. Cái giảng đường này rất là linh thiêng, mình chỉ để dành cho buộc các thầy tỳ kheo, các sư cô và gia đình vương tử. Vậy mà để cho một con người tầm thường như vậy đi vào. Và có đứa nó chửi, nó nói: anh là gì mà dám vô đây? Anh là con của một người nô tỳ của chúng tôi chứ không có gì. Và mới có 8 tuổi thôi mà câu nói đó nó đã trở thành ra một niềm hận thù để lớn lên không có bao giờ có thể lấy ra khỏi được. Cho nên những điều mình nói không có chánh niệm có thể tạo ra những cái khổ đau sau này. Anh là ai mà dám vào đây? Anh chỉ là con của một đứa nô tỳ thôi. Và người con trai 8 tuổi đó về với một vết thương rất là nặng ở trong trái tim, nghĩ rằng sau khi mình lớn lên rồi, mình làm vua rồi, mình sẽ đem quân qua đánh cho tan cái bọn gia đình họ thích này. Và có những cái điều kiện thuận lợi cho vua Tỳ Lưu Ly. Có một quan đại thần rất là thích cái chuyện chinh phục đó. Bởi vậy cho nên ngay trong khi mà Bụt còn tại thế, Tỳ Lưu Ly đã đem quân đội, trong đó có voi, có ngựa, sang đánh phá và giết không biết bao nhiêu người trong gia đình họ thích. Đức Thế Tôn đã có can thiệp một lần để cho vua bỏ cái ý định chinh phục. Cái hôm đó Ngài biết được rằng là quân đội của Tỳ Lưu Ly đang đi tiến tới thành Ca Tỳ La Về. Ngài mới đi ra ngoài đường, Ngài ngồi dưới một gốc cây khô trên con đường của quân đội đi. Thì vua Tỳ Lưu Ly mới nói rằng là tại sao Ngài không có ngồi dưới một cái cây bóng râm mát mà lại ngồi dưới một cái gốc cây khô như vậy. Thì Đức Thế Tôn nói cái cây này ngày xưa nó cũng rất là đẹp, rất là mát. Tôi đã từng ngồi tới đó, tôi ngồi dưới cây này rồi. Cái tên nó và cái vẻ đẹp của nó còn sống mãi trong lòng tôi. Cho nên dầu nó không còn lá thì tôi cũng vẫn muốn ngồi dưới gốc cây đó để chứng tỏ rằng là tôi có ân tình với những cái mà tôi đã hưởng thụ. Đó là một cách của Đức Thế Tôn nói để cho người kia bỏ cái ý định chinh phục. Và vua đã rút quân về. Nhưng mà lần sau, do sự xúi xiểm của các đại thần, vua đem binh trở lại và tàn sát không biết bao nhiêu là người. Ngày trước, khi mà cái giảng đường đang còn, thì sau khi người thái tử trẻ đi về nước rồi, thì những người trong bộ tộc Thích Ca họ mới nói bây giờ mình phải làm lễ tế tịnh. Tại vì cái anh chàng này có một người nô tỳ tới đây á, đã làm ô uế cái giảng đường này rồi, không có xài được. Cho nên những cái người ở trong bộ tộc Thích Ca mới đi vô, xúc đất liền ra ngoài, xúc tới 7 tấc liền ra ngoài. Cái đất này nó bị ô uế. Tại anh chàng này là con của một nô tỳ, và lấy đất ở ngoài mới cho vô lại.
và dùng nước tiểu của bò để mà tẩy tịnh. Và khi mà bên kia nghe như vậy, bên kia nổi điên lên và bên kia quyết tâm trả thù. Đó là cái mũi tên nhọn trong trái tim. Những cái người khủng bố mà trong đó có nhiều người rất là trẻ, trong đó có những cái người thuộc về những gia đình đại gia, những người họ lên máy bay, họ làm cho máy bay nổ, không phải là những người quá nghèo đâu, có thể là những người đã đầu bằng cao học, đã tốt nghiệp đại học. Họ không phải đi làm việc khủng bố để kiếm tiền đâu. Họ có cái mũi dao đó trong tâm của họ. Họ sẵn sàng chết để trừng phạt. Và những người trai trẻ đó, họ có mặt khắp nơi. Chúng ta đã nói, chúng ta đã làm như thế nào, và chúng ta gài vào một cái mũi tên, một cái mũi nhọn, dao nhọn trong tâm họ. Chúng ta không hẳn là những nhà chính trị. Chúng ta có thể là họa sĩ, chúng ta có thể là thi sĩ, có thể là nhà văn. Và khi mà nói năng, hành động không có cẩn thận, thì cũng như những người trong bộ tộc Thích Ca đã nói lên một câu khiến cho người ta có một cái mũi tên, có một cái con dao găm ở trong lòng. Thì chính chúng ta là những người đóng góp để tạo ra những cái người khủng bố. Nhưng mà chúng ta vùng về, chúng ta làm như chúng ta muốn tàn hại họ, muốn tiêu diệt họ. Trong đạo Bụt đó, chúng ta được học rằng là tứ vô lượng tâm là từ bi, hỷ và xả. Xả nó có nghĩa là không có loại trừ. Xả nó có nghĩa là inclusiveness, tức là không loại trừ ai hết. Anh là người anh em của tôi không muốn loại trừ anh. Dẫu anh là người tên này hay là tên kia. Nhưng mà trong thế giới có những người họ nghĩ rằng cần phải loại trừ những người kia, tại những người kia còn đó thì thế giới chưa có an ninh. Tôi nhớ là cái hồi mà Thủ tướng Iraq bị giết á, thì Tổng thống Hoa Kỳ nói rằng không có anh đó thì thế giới dễ sống hơn, an lành hơn. Nó có nghĩa là có những người mà mình muốn loại trừ ra. Và loại trừ ra như vậy thì mình sẽ có sự an lành. Và khi một người có cảm tưởng rằng người ta đang tìm cách loại trừ mình, thì người đó có một mũi dao trong lòng. Anh muốn loại trừ tôi hả? Tôi cũng muốn loại trừ anh. Và có thể là trước khi anh loại trừ được tôi sẽ loại trừ được anh trước. Trong khi đó từ bi hỷ xả, chữ xả nó có nghĩa là không loại trừ. Người nào cũng là người anh em của mình hết. Theo nguyên tắc, trong cái truyền thống tôn giáo nào, đó là truyền thống Cơ Đốc giáo hay truyền thống Hồi giáo hay truyền thống Phật giáo, thì người ta cũng học rằng cái người kia cũng là do Thượng Đế sáng tạo. Người kia là người anh em của mình. Người kia da đen hay da trắng hay da vàng hay da đỏ, người ghé theo đạo này hay đạo kia, thì người kia vẫn là anh em của mình. He is your brother. Thì trong Cơ Đốc giáo cũng dạy như vậy, mà trong Hồi giáo cũng dạy như vậy.
Tại sao mình muốn loại trừ người ta? Vì vậy cho nên cái câu đầu tiên phải nói với người kia là nói: anh là người anh em của tôi. Tôi không muốn loại trừ anh. Tôi không có ý muốn loại trừ anh. Đó là câu cần phải nói liền lập tức. Mình là một nhà chính trị, mình là một nhà văn hóa, mình là một nhà kỹ thuật, thì mình phải học nói câu đó. Anh là người anh em của tôi. Tôi không hề có ý muốn loại trừ anh. Tôi muốn tìm ra cái phương thức để anh em mình có thể sống chung được trên cái trái đất này. Cái câu đó là phải nói. Cái đó gọi là inclusiveness. Cái đó gọi là xả một trong 4 cái yếu tố thương yêu trong đạo Phật. Còn nếu mình là một người chính trị mà mình cứ nói rằng là có những người mà mình phải loại trừ, thì thế giới mới yên được là không có được. Và trong khi người đó cũng nói mình là thuộc về một truyền thống tôn giáo lớn, và nói như vậy là không có đúng với cái truyền thống của mình. Cái hình ảnh một cái mũi dao nhọn trong trái tim là một hình ảnh rất là rõ ràng. Chúng ta đã làm ăn như thế nào mà chúng ta đã tạo ra được những con dao, những mũi nhọn trong lòng người khác. Chúng ta muốn loại trừ họ. Vì cứ tiếp tục ôm lấy mũi dao nhọn ấy mà đi. Bây giờ chúng ta nhìn phương này cũng thấy có người đang ôm mũi dao nhọn để đi. Nhìn về phương này cũng thấy có người đang ôm mũi dao nhọn để đi. Đi khắp thế giới. Và mỗi ngày chúng ta càng tạo thêm những người như vậy. Cái cuộc chiến tranh để mà tiêu diệt quân bạo động, nó đã không có tiêu diệt được, mà nó càng ngày nó làm cho những con người khủng bố càng đông. Và vì cứ tiếp tục ôm lấy mũi dao nhọn ấy mà đi, cho nên họ đã làm cho niềm đau của họ tràn ngập thế giới. Đúng là như vậy. Đó là tình trạng của mình. Và Đức Thế Tôn ngày xưa cũng đã dạy kinh này trên cái kinh nghiệm đau thương của Ngài. Ngài đã thấy bạo động. Ngài đã từng thấy vua A Xà Thế đem quân đi đánh vua Ba Tư Nặc. Ngài đã thấy vua A Xà Thế tìm cách giết cha để lên ngôi. Ngài đã thấy được chiến tranh, đã thấy được cái mũi dao nhọn trong tâm của những người đương thời. Và Ngài đã nói ra sự thật đó. Hễ còn mũi dao nhọn là chúng ta còn đau khổ, và chúng ta còn tiếp tục làm đau khổ người khác. Cho nên tu học trước hết là làm thế nào để lấy mũi dao nhọn ra khỏi trái tim của mình. Và mũi dao nhọn đó do những cái gì mình nghe, mình thấy, mình nghĩ, do những cái tri giác của mình.